Kính chào quý vị và các bạn. Câu hỏi có nên cho con học trước chương trình lớp 1 hay không là một câu hỏi không còn mới. Mặc dù nhiều nhà giáo dục, những chuyên gia trong lĩnh vực giáo dục đã đưa ra lời khuyên cho các bậc phụ huynh, nhưng hiện nay vẫn rất nhiều phụ huynh còn đang băn khoăn bởi thực trạng học trước chương trình lớp 1 đang trở nên phổ biến. Trong video hôm nay, cô giáo Mignon sẽ một lần nữa phân tích và giải đáp trăn trở của phụ huynh về vấn đề này. Hiện nay, phụ huynh có con chuẩn bị vào lớp 1 đang có 4 nỗi lo chính. Một là sợ con mình bỡ ngỡ khi vào lớp 1. Vì bậc học mầm non và tiểu học là khác nhau. Mầm non thì hoạt động vui chơi là chính và học thông qua vui chơi. Nhưng bậc tiểu học thì trẻ chính thức phải học tập một cách bài bản và quy củ. Vì vậy, phụ huynh muốn con mình đi học để làm quen với môi trường mới. Sau này khi con vào lớp 1, con học sẽ tiếp thu nhanh hơn, hiểu bài hơn. Đây chính là áp lực do cha mẹ đặt kỳ vọng vào con quá nhiều. Thứ hai là tâm lý sợ con mình thua kém với các bạn trong lớp. Và thứ ba là phụ huynh nghĩ sĩ số học sinh bậc tiểu học trong một lớp thì đông hơn lớp mầm non, nên cha mẹ sợ con mình không được thầy cô quan tâm. Và một điều nữa là nhiều phụ huynh quá bận rộn, không có thời gian đồng hành cùng con chuẩn bị vào lớp 1, nên nhờ cô có chuyên môn sư phạm để dạy con trước. Từ những trăn trở này mà hình thành trào lưu đua nhau cho con học trước chương trình lớp 1. Điều này chúng ta hoàn toàn có thể hiểu và thông cảm cho tâm lý của phụ huynh. Ai cũng mong muốn con mình có được kết quả học tập tốt, được thầy cô khen ngợi và để được tự hào về con của mình. Thế nhưng quan điểm cho con học trước khi vào lớp 1, tức là học trước chương trình lớp 1, là quan điểm phản khoa học. Vì lý do thứ nhất, theo nghiên cứu của các nhà khoa học tâm lý giáo dục, trẻ đủ 6 tuổi là độ tuổi phù hợp để trẻ bắt đầu bước vào lớp 1. Trước 6 tuổi, các chức năng cơ, khớp, xương tay còn yếu, khả năng tập trung chú ý của trẻ ngắn, ngôn ngữ của trẻ chưa hoàn thiện, cho nên chưa hình thành được tư duy trừu tượng. Vì vậy, nếu như cho trẻ học trước chương trình lớp 1 sẽ ảnh hưởng đến sự phát triển tâm sinh lý của trẻ. Trẻ dễ bị căng thẳng, mệt mỏi và dẫn đến tâm lý sợ học. Thứ hai là mục tiêu của chương trình lớp 1 là trẻ biết đọc, biết viết. Và chương trình được nghiên cứu phù hợp với độ tuổi tròn 6 tuổi. Tất cả học sinh phát triển bình thường đều dễ dàng tiếp thu được. Cho trẻ học trước chương trình lớp 1 dễ hình thành tâm lý chủ quan, kiêu ngạo ở trẻ. Khi cô giáo đưa ra một con chữ hay một hình ảnh mới đến với trẻ thì đó là một chân trời mới để trẻ hứng thú khám phá. Nhưng cha mẹ lại cho con học trước rồi thì khi lên lớp con không còn chú ý học nữa, tạo thành một nếp là không chú ý lắng nghe. Do vậy sau một thời gian khi mà trẻ hết vốn kiến thức đã học, trẻ sẽ khó bắt kịp với chương trình so với các bạn khác. Và những học sinh này giáo viên phải đưa vào nề nếp vô cùng khó khăn. Và theo kinh nghiệm thì những học sinh này sau đó thường không phải là học sinh xuất sắc. Như vậy chúng ta thấy cho trẻ học trước khi vào lớp 1 là lợi bất cập hại. Vậy phụ huynh nên làm gì để đồng hành cùng con vào lớp 1? Phụ huynh nên chuẩn bị cho con tâm thế và những kỹ năng cần thiết, như là cùng con yêu của mình lựa chọn và chuẩn bị đồ dùng học tập để tạo sự thích thú và hưng phấn cho con chuẩn bị được đi học. Phụ huynh có thể dẫn con đến trường để tham quan trường học trước, kể cho con nghe những câu chuyện thú vị ở trường, như là đến trường thì con sẽ có thêm nhiều bạn bè mới này, nhiều thầy cô mới này. Trang bị cho con những kỹ năng cần thiết như là tự chăm sóc bản thân, biết tự mặc quần áo, tự ăn, tự chuẩn bị đồ dùng học tập, sắp xếp góc học tập gọn gàng, ngay ngắn. Biết chuẩn bị kiểm tra đồ dùng trước khi đi học và trước khi ra về. Biết thưa hỏi xin phép mà không cần phải ai nhắc nhở. Rồi tự giác đi ngủ đúng giờ, dậy sớm để chuẩn bị đến trường. Sau này khi con đã vào lớp 1, cha mẹ cũng phải luôn đồng hành cùng con. Mỗi buổi tối chúng ta dành ra 15 đến 30 phút hỏi han con tình hình ở trường, xem con học hành như thế nào, con có hiểu bài hay không, và chỉ bảo thêm cho con những điều con chưa hiểu. Tuy nhiên cũng không nên gây áp lực cho con. Cha mẹ không nên thả hết con cho nhà trường, mà hãy cùng nhà trường để tạo nên cho con một môi trường giáo dục tốt hơn. Cuối cùng, nếu các bạn thấy video hữu ích, đừng quên nhấn like, đăng ký kênh Cô Giáo Mignon để không bỏ lỡ những video tiếp theo các bạn nhé. Xin cảm ơn các bạn. Xin chào.